Em Linh xin chào cô chú anh chị. Chúc cô chú anh chị có thật nhiều sức khỏe và bình an. Hôm nay em Linh sẽ nấu món gà xào cung bủ. Nghe tên là anh chị cũng biết đây là một món xào ăn cùng với cơm rồi nha. Ngày xưa á, Tết thì mới được ăn gà, chứ bây giờ mình muốn ăn lúc nào thì nấu ăn được liền rồi cô chú anh chị. Ngày nào cũng là Tết, món ăn thì có gu, đầy đủ hương vị, mang một nét đặc trưng của ẩm thực Tứ Xuyên. Mọi người hãy trải nghiệm ngay món ăn này nha. Nguyên liệu mình sẽ chuẩn bị như sau. 300g má đùi gà đã rút xương. Linh đã rửa sạch và rút hết xương ra rồi. Mình có thể thay má đùi gà bằng ức gà đều được. Nhưng làm phần đùi gà thì thịt của nó sẽ đậm vị hơn là làm ức gà ha. Làm ức gà ăn thì nó sẽ hơi khô một tí xíu. Nhà em Linh thì thích ăn nó đậm vị, mượt thịt hơn thì mình sẽ dùng má đùi gà. Rau củ xào chung mình sẽ có 70g ớt chuông xanh, ớt chuông vàng hoặc là ớt chuông đỏ đều được 70g, hành tây 70g, bắp non 70g luôn. Ở đây mình sẽ chuẩn bị thêm một ít tỏi băm và 70g hạt điều. Hạt điều này mình sẽ bóc vỏ ra nha. Không có hạt điều mình có thể thay thế bằng đậu phộng rang chín cũng được. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành cắt gà. Gà thì mình đã rửa sạch và rút xương ra hết rồi. Bây giờ thì mình sẽ thái miếng vuông vừa ăn. Đầu tiên thì mình sẽ cắt sỏi nó ra trước. Đây mình sẽ cắt cái khối vuông như thế này là được ha. Không to quá cũng không nhỏ quá. Gà sau khi cắt xong mình sẽ đem gà đi ướp. Mình sẽ ướp vào đây 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê bột bắp, không có bột bắp mình dùng bột năng cũng được, 1 muỗng cà phê rượu nấu ăn hoặc là rượu thiệu hân đều được, 1 muỗng cà phê dầu hào và cho vào đây một ít tiêu. Sau đó thì mình sẽ dùng bao tay để trộn đều. Mình ướp gà trên 30 phút. Nếu ướp lâu thì mình bỏ vào ngăn mát tủ lạnh nha. Bây giờ thì mình sẽ cắt rau củ. Bắp thì mình sẽ cắt ra làm 2 hoặc là làm 3. Nếu như mà bắp lớn thì mình cắt làm 3, còn bắp nhỏ như thế này thì mình sẽ cắt ra làm 2. Ớt xanh này bây giờ thì mình sẽ cắt vuông hoặc là cắt xéo, tam giác đều được. Ớt vàng mình cũng cắt tương tự lúc nãy. Hành tây thì mình sẽ cắt vuông y như là cắt để xào bò lúc lắc vậy. Hành sau khi cắt xong thì mình sẽ gỡ ra nha, để khi xào nó dễ chín hơn. Hành thì mình sẽ cho vào dĩ riêng. Sau khi mình cắt xong, mình sẽ đi pha sốt xào. Cái món gà cung bảo là của vùng Tứ Xuyên, vị của nó phải là cay thơm, cái mùi thơm là của ớt chuông, hành tây. Nhưng để có được hương vị cay thì cần có sa tế đặc biệt nha anh chị em. Tất cả tạo nên vị cay thơm đặc trưng của gà cung bảo. Bây giờ thì mình sẽ pha sốt xào, cho vào đây 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng canh tương cà, 1 muỗng canh dầu hào. Ở đây cái này là nửa muỗng canh thôi, em Linh sẽ cho vào đây 2 lần. Để dễ trộn thì em Linh sẽ cho vào đây 1 muỗng canh nước. Em Linh cho vào đây 3 muỗng canh sa tế đặc biệt. Cái món này cần nhiều sa tế một chút, anh chị em đừng ngại nha, nhiều mới ngon. Bây giờ thì mình sẽ trộn đều lên. Bây giờ thì mình sẽ luộc rau. Trước tiên thì mình luộc phần rau củ trước. Mình cho vào đây 1 lít nước. Bật bếp nấu sôi, cho vào đây nửa muỗng cà phê muối. Nước sôi rồi thì mình sẽ cho bắp vào luộc trước. Bắp nó hơi lâu chín thì mình sẽ luộc trước. Bắp mình sẽ trần khoảng 1 phút. Bắp sau khi luộc được 1 phút mình sẽ cho phần ớt xào vào luôn. Mình cũng không trần lâu quá ha, mình chỉ trần sơ qua thôi và mình sẽ tắt bếp và vớt ra và vớt qua thau nước lạnh luôn. Để lâu quá thì rau của mình nó sẽ không còn có màu xanh tươi nữa. Sau khi nguội thì mình sẽ vớt ra luôn. Tiếp theo thì mình sẽ cho chảo lên bếp để chiên gà. Mình có thể dùng chảo chống dính cũng được. Ở đây em Linh không dùng chảo chống dính thì em Linh sẽ dùng chảo này và tô chảo trước khi chiên để cho gà nó không bị dính vào đáy chảo. Chảo bắt đầu nóng rồi thì mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Dầu đã đủ nóng rồi thì mình sẽ cho gà vào để chiên. Mình chiên thôi chứ mình không có xào nha. Mình sẽ để yên gà như vậy, mình để gà thì tí nữa lát chiên thì nó sẽ vàng hai mặt. Thịt gà hơi vàng rồi thì mình sẽ trở mặt, cho mặt còn lại cũng được vàng luôn. Gà đã vàng rồi thì mình sẽ tắt bếp luôn và cho gà ra dĩa. Mình vẫn sẽ dùng cái chảo này, cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ cho tỏi băm vào đây. Tỏi vàng thơm rồi thì mình sẽ cho hành tây vào. Mình xào hành tây trước vì hành mình không có trụng sơ. Hành tây hơi chín thì mình sẽ cho ớt và bắp vào. Cho 1 muỗng canh sốt xào vào. Mình xào cho sốt thấm vào rau củ. Sau khi sốt thấm vào rau củ rồi thì mình sẽ cho gà vào. Mình xào đều. Mình sẽ đổ sốt còn lại vào chảo. Xào cho sốt rút hết vào thịt gà là được.
Ui, cái mùi sa tế nó thơm quá mọi người ơi. Ngửi mùi thôi là đã thèm cơm luôn rồi. Sốt đã thấm hết vào gà. Giờ thì mình sẽ tắt bếp cho ra dĩa thôi. Và bây giờ thì mình sẽ cho hạt điều lên. Một món ăn ngon, hương vị tứ xuyên độc đáo, nhất định Tết này phải nấu cho gia đình mình nếm thử nha cô chú anh chị. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video và hẹn gặp lại mọi người ở những món ăn ngày Tết tiếp theo.